Và tôi đã rất là cố gắng và tôi đã yêu cầu cái đội mà phát triển Bitcoin Vault để làm những điều tốt nhất có thể. Now, you see, Bitcoin Vault is a very complex project. It is not just a coin, it is also a tool. Bitcoin Vault là không phải chỉ đơn giản là một đồng tiền điện tử mà nó còn là một công cụ. It can be used to transfer safely a large amount of value. Có thể dùng để chuyển tiền một số tiền rất là lớn. And it is now complemented by a sister currency, ELCash. Và bây giờ là sẽ thông qua cái phương tiện là ELCash. Now, ELCash, we want to be the fastest, the cheapest way to pay for services, for goods over the internet or in retail. Và bọn chúng tôi muốn dùng cái ELCash sẽ là cái phương tiện mà rẻ nhất và nhanh nhất để có thể trả tiền để mua hàng hóa hay là để trả các cái hóa đơn qua internet. But first of all, we want you to get as much value out of ELCash and Bitcoin Vault as you can. Nhưng điều trước tiên là chúng tôi muốn mọi người có những cái vui vẻ với ELCash từ Bitcoin Vault đã. There are still many components to this project that we are going to present to you as customers. Có rất là nhiều điều mới mẻ và nhiều thành phần của ELCash mà chúng tôi sẽ giới thiệu với các bạn với tư cách các bạn là khách hàng. First of all, the debit card, the Dreambit debit card is coming very soon. Trước tiên là cái Dreambit là sẽ đến rất là nhanh. Thanks to this card, you will be able to pay with Bitcoin Cash, and in near future also with ELCash. Cái Dreambit này sẽ được dùng để trả cho cái Bitcoin Cash. Bitcoin Vault, I'm sorry, Bitcoin Vault, not Bitcoin Cash. I made a mistake. For Bitcoin Vault, yes. Yeah. So I have to translate the mistake too. Yes. I just realized it when you said it. Cái thẻ Dreambit sẽ dùng thanh toán bằng chính Bitcoin Vault luôn. Anh ấy đã nói sai nên là mình cũng dịch sai luôn. But the question is, how are you going to benefit as owners of Bitcoin Vault? How are you going to benefit from ELCash? Cái điều quan trọng nhất là mình sẽ được lợi gì từ Bitcoin Vault và mình có được lợi gì từ ELCash? We're going to do it in two stages. First of all, we want you to stake your Bitcoin Vault. That means promise us that you won't spend it in a given amount of time. Chúng tôi sẽ làm bằng hai giai đoạn. Giai đoạn trước tiên là mình muốn mọi người sẽ phải stake cái đồng tiền này trước đã. And for that staking, we will provide you with very generous airdrops of ELCash. So you will get ELCash in addition to your BTCV. Can you say again? And for that staking, we will provide you with a very generous airdrop of ELCash. That means you will get ELCash. Và sau đấy mọi người đã biết là cũng sẽ dùng cái airdrop đấy sau cái staking đấy để cho mọi người thêm cái ELCash. So you will get a new coin that will have its very own value, but also you will help to bring the value of your current Bitcoin Vault up. Và như vậy là bạn sẽ có một cái đồng tiền điện tử mới và có giá trị, và đồng tiền này sẽ làm tăng thêm cái giá trị của Bitcoin Vault. It is very important because, as I said, ELCash complements Bitcoin Vault. It doesn't replace it. It is a part of the ecosystem that BTCV is creating. Cái đồng điện tử ELCash này sẽ là một đồng điện tử và nó là một phần của Bitcoin Vault và nó sẽ bổ trợ cho Bitcoin Vault để cho Bitcoin Vault còn đi xa hơn. A part of the entire ecosystem of tools, of available coins, of available wallets, of available applications that will help people navigate the cryptocurrency market. Ngoài cái việc mà làm các công cụ để trả tiền hay là làm để mọi người kiếm tiền thì nó sẽ còn giúp cho mọi người truy cập được ở trên các cái sàn tiền điện tử nữa. ELCash was always
going to be introduced at some point. It is only because we felt that the morale of the members of the company was at such a point that we requested the developers to speed up the process, to give us something by the end of this year, so we can start 2021 anew. Can you just say it again slowly? Yeah, I said that electric cash was always going to be developed. It was being developed a long time before now, and it was going to be presented later on. Ông muốn nói là cái đề electric cash này là đã được phát triển từ lâu rồi và vẫn đang được phát triển, và bây giờ mới làm để được đem ra đến mọi người thôi. But because the morale of the members was at such a point that we needed something to prop it up, we asked the developers to speed up the process to give us electric cash now. Nhưng mà vì những cái điều kiện khách quan, cho nên là vì thế ông ấy thời gian vừa qua là ông ấy đã phải yêu cầu cái đội phát triển để mà tăng tốc lên, để mà đưa ra cái đồng tiền điện tử ngay bây giờ là đồng electric cash. This is why this project is very fast, but we promise you that we will not make some mistakes that we did with Bitcoin Vault. Vì thế cho nên là cái dự án này có vẻ rất là nhanh, nhưng mà ông ấy hứa là sẽ không có điều tương tự, không có cái lỗi lầm tương tự đã xảy ra như đối với lại Bitcoin Vault. The staking will begin in January, and I hope that you will be very happy with it, because the use of electric cash already caused the value of Bitcoin Vault to grow. Cái staking thì sẽ diễn ra vào tháng 1, và cái electric cash thì đã làm tăng thêm cái giá trị của Bitcoin Vault rồi. 2020 was a year of isolation. It was a year where we weren't able to meet each other, where we were not traveling. Cái năm 2020 rất là khó, bởi vì là chúng ta không thể gặp mọi người được, bởi vì chúng ta không gặp được nhau, chắc là do nói về bệnh tật đấy. And I am afraid that this lack of contact may have given a lot of you an impression that the company is not doing anything, that it is static, that we have left you alone with your problems. Vì thế nên là ông ấy rất là lo sợ là mọi người đã nghĩ là công ty đã dừng hoạt động hay là công ty đã không có hoạt động gì cả. Thế nhưng mà các công ty vẫn hoạt động bình thường và vẫn cố gắng để cho mọi người có lợi nhất có thể. This is why we made it a point to go out to Mexico a week and a half ago and talk about electric cash there in front of live audience. Chính vì thế cho nên là tuần trước các đội công ty của mình đã đến Mexico và đã nói chuyện trực tiếp bằng xương bằng thịt đấy, để cho mọi người thấy, để nói về cái dự án electric cash này để cho mọi người tin tưởng. And it was a very learning experience for me, because I learned that nothing can replace this human contact. Where Island? Yeah. Should I repeat? Hello? Can you repeat? Yeah, of course. It was a learning experience for me, because it taught me that nothing can replace the human contact. Có nghĩa là khi mà ông ấy đến để mà gặp mọi người trực tiếp vào cái tuần trước ấy, thì ông ấy đã nhận ra một điều là chẳng có cái gì thay thế được bằng cách là giao tiếp con người trực tiếp với nhau cả. The place where you actually stand in front of people and take responsibility for your actions, you take responsibility for your product and the commitment of the company. Cho nên là ông ấy hứa với mọi người, và ông ấy có công ty có trách nhiệm, và công ty luôn cam kết và luôn giữ trách nhiệm để mọi người không có gì phải lo lắng về các sản phẩm. This is why we will be starting with a new wave of traveling next year as this pandemic subsides. Chính vì thế cho nên là đang có kế hoạch là để cho năm tới là mọi người có thể đi đến để tham quan. But currently we are going to keep on delivering the promises, even if they're a little bit late, even if we have problems, even if we have delays. Tuy rằng là muộn và tuy rằng là có thể là khó khăn đấy, nhưng mà chúng ta sẽ làm được. We have never backed down and we have never abandoned you. We are still here working with new products, with new ideas, and we will keep delivering. And the rising price of Bitcoin Vault right now is just
one of examples how we are fulfilling that promise. Mọi người cứ tin là lúc nào chúng tôi cũng rất là làm việc. Chúng tôi làm việc rất là chăm chỉ và chúng tôi cố gắng để cho những điều tốt nhất. Mọi người có thể nhìn thấy cái việc giá Bitcoin Vault bây giờ nó đang tăng lên. Đấy là câu trả lời cho việc chăm chỉ của chúng tôi. We are planning a huge event in February in Dubai. But regardless of that, I promise you that we will come to Vietnam. Chúng tôi dự kiến là có một cái sự kiện rất là to lớn ở Dubai vào tháng 2. Và sau cái sự kiện này thì sẽ là ở Việt Nam. Now, as I said, tháng 2 năm 2021 đấy ạ. ELCash is a brand new project. It's very fast. Cái ELCash là một cái dự án rất là nhanh. And there is a lot that I cannot talk about in much detail. Và hôm nay tôi không thể nói quá nhiều chi tiết, quá nhiều thông tin về cái dự án này được. The teams are calculating the amounts, they are calculating the hash rates, they are calculating everything required to present to you, and we will be putting out statements today and the coming days. Từ hôm nay và trong những ngày tới là các cái đội ngũ là đang rất là làm việc để tính toán ra các cái con số hash rate, tính toán ra các cái thông tin cụ thể và sẽ đưa cho mọi người. But most of all, we will have John who will tell more details about how ELCash works and what you can expect will happen in the next 3 to 5 months with Mining City. In the next 3 or 5 months, what we can know? 3 to 5 months. 3 to 5 months. Yeah. Chúng tôi sẽ cho mọi người thông tin cụ thể hơn về các cái lộ trình trong từ 3 đến 5 tháng tới. So I just wanted to wish you a very happy New Year because it is going to be better. It already looks great. We are going to achieve what we promised you, and we are going to deliver on the promises that we've made. And I take personal responsibility for that. And tôi chỉ muốn chúc mừng mọi người năm mới vì năm mới đã gần đến rồi và bây giờ mọi thứ đang trên đường hứa hẹn rất là tốt và tôi hứa với mọi người là tôi sẽ có trách nhiệm với tất cả mọi việc. And, I just want Happy to New say Year. that it is a great pride for me that you are our members and that you support us. Đây là một điều rất là đáng tự hào cho chúng tôi là có các bạn là vừa là những người nhà đầu tư và là những người đã hỗ trợ chúng tôi rất là nhiều và tin tưởng chúng tôi. If you want to know such stuff as when is Bittrex coming, when is the Hubley pool joining, when is the BTC group starting to mine, they have already issued statements about this, those companies. Hello? Can you say again? Yeah, if you want to ask about Bittrex, if you want to ask about Hubley pool or BTC.com. Mọi người có muốn hỏi về các cái thông tin về BTC.com hay là các cái sàn mà ông ấy vừa nêu tên lên thì có thể hỏi. These companies already issued statements saying that they will cooperate with us and that they will list Bitcoin Vault. Các cái công ty này sẽ hợp tác với cả chúng ta. And they did it, not us. And they what? They did it, not us. They issued statements, not us. They issued the statements, not us. Hả? These companies issued the statements already. Yes. Các công ty này đã công bố mà. Yes. And all we have to do is wait. We hope that Bittrex is going to list us by the end of this week. But it's Christmas. It's just before the new year. Nobody is working. So we have to just wait for those companies to get in gear. Chúng mình chỉ bởi vì bây giờ đang vào dịp năm mới, vào dịp Giáng sinh cho nên là mọi thứ nó hơi chậm một tí thì mọi người chờ một chút cho cái việc cái kia nó lên sàn. So we're hoping that they're going to fulfill their promises to us as soon as possible. They'll keep their promises. Chúng tôi sẽ cố gắng giữ lời hứa càng sớm càng tốt để cho mọi người có thể tin tưởng. But even if they are delayed, they are going to be delivered.
Tuy rằng là muộn ấy, nhưng mà chắc chắn là sẽ xảy ra. Because this is basically what we do. We work hard to deliver to you, even if we have delays. And Bởi vì đó là điều mà chúng tôi cam kết, là chúng tôi làm việc rất là chăm chỉ để cho, tuy rằng chúng tôi có bị muộn, nhưng mà chắc chắn là điều đấy sẽ xảy ra. Chúng tôi sẽ làm được. And I apologize if some things are not happening quickly enough. Và chúng tôi xin lỗi về những cái đã xảy ra. But we are working with third parties here, outside companies. It doesn't depend just on us. Bởi vì chúng tôi còn phải làm việc với cả các bên thứ ba nữa, chứ không phải chỉ mỗi một mình tôi. So all I can say right now is that I'm hoping that all the issues will be resolved very soon. But Tất cả những điều mà tôi đang mong muốn là mọi vấn đề sẽ được giải quyết càng sớm càng tốt. I can already wish you a very happy New Year and a very profitable 2021. Và tôi chúc mọi người một năm mới càng có nhiều lợi nhuận càng tốt, năm 2021 thành công rực rỡ. And I'm giving you John, who is going to give you more information about ELCash. Thank you. Thank you. John? John! John! You can't hear. What's up, Brett? Yes, come on, you're on. ELCash. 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 Let me figure out my seminar material first. Give me 5 minutes. Cool. Guys, I'll just talk to you about some questions I can see in the chat room. There's a question about ETH power. It's not to me, basically, it should be asked to Eyal. But I understand that the ETH power is going to be coming back to higher levels pretty soon, as we have to connect additional machines. You're talking about the Bitcoin I'm talking about hash power, because someone is asking a question about hash power. Ai vừa hỏi câu hỏi về cái hash power đúng không ạ? Thì cái hash power sẽ được chuẩn bị là sẽ được tăng trở lại. Also, guys, we are in the process of reporting to CoinMarketCap, and they have a really weird API. We cannot really, when we started connecting to them, it just came up with a lot of mistakes as to the volumes, as to the hash power, and we are trying to sort that out as well with CoinMarketCap and as well with BTC.com and Hublipool. Mọi người có câu hỏi gì về cái con market cap đúng không ạ? Thì bây giờ các ông ấy đang cố gắng để mà sửa chữa, để có những cái con số nó bị sai thì bây giờ đang sẽ để mà xử lý. But ELCash is also a way of us trying to pay back to you for whatever you may have missed out on the low price of BTC and the lower hash rate. Mọi người cứ tin tưởng đi là cái đồng ELCash sẽ làm cho mọi người lấy lại được cái phần vênh mà mọi người đã bị mất, hoặc là những cái mà đã bị giảm từ đồng Bitcoin Vault. The EC mining will probably start in January. I think that John has more information. Yes, sorry. And the most important thing is that the airdrops we're talking about, they are going to be really generous, like really generous. You're going to get a lot if you stake your Bitcoin vault. Only for members of Mining City, not for anyone else. Đang nói về cái airdrop phân bố chỉ cho cái member của Mining City, và hứa hẹn sẽ rất là lớn. We just have a question, like when the ELCash can be started to be mined. Yeah, so that's probably going to be the beginning of, it's going to be in January. Yes, but you don't have any ideas about the first week or the second week? Yeah, it's the first week. But the first week, the 4th, we want to start the staking on the 4th of January, and then mining. Cái mùng 4 tháng 1 là có cái staking, và sau đó là sẽ đào nha mọi người nhá.
cái việc đào là sẽ tiến hành vào tuần đầu tiên của tháng 1. You see, the change of the year happens so that actually the first working day is the 4th of January. So that suddenly it actually makes the first entire week of January like non-working week, so it's just a pointless week. It's okay. And do you have any ideas about when they go to the market, how much they will start? We believe that even if we start at $1, like immediately they will go to 5. And the thing is that we have learned from BTCV that we do not want them to rise too extremely. Ok. Cái việc mà giá lên sàn sẽ là khoảng bao nhiêu thì ông ấy giải thích là có thể lên sàn lúc là $1 nhưng sẽ lên ngay là $5. Cái việc lên một cách nhanh chóng như Bitcoin Vault thì cũng chưa biết thế nào. When we were in Mexico, I said that if we end the year at $150 for BTCV, for one BTCV, this is going to be safe. Because people will see after 1 year, people will see a steady rise, and they will not be just scrambling to sell it. I think they expect like a 500 like last year. It can go to 500, but I do not want it to go in a bubble. I want it. Translator shouldn't ask person a question. Yeah. Ông ấy bảo là cái thời Bitcoin Vault thì là dự kiến là trong 1 năm đầu tiên là lên 150. Thì bây giờ cũng đang dự kiến như thế với đồng ELCash, nhưng mà cái việc mà mình đã lên đến 400-500 rồi thì cái điều đấy cũng là có thể. Exactly. So we don't want it to cause like a ecstatic thing that people want to sell it out because they want to make money very quickly. We want people to see that it is going to be steadily rising, so that they will realize that they can make more money in the future. And if they sell it off, they sell it off. Mục đích của ông ấy là muốn mọi người là có một cái mức thu nhập ổn định, chứ không phải là muốn mọi người là bán tháo. Đấy, cho nên mọi người lưu ý cái điều đấy nha. And with introduction of ELCash mining, you will be able to switch your machines to mining other coins, like you have Bitcoin Vault, and ELCash. You will be able to switch once every 48 hours. Trong vòng 40, đang nói về cái điều mà mình có thể chuyển đổi giữa máy đào ELCash hay là Bitcoin Vault hay là Bitcoin là sẽ được thực hiện trong vòng 48 giờ nếu mà mọi người muốn làm chuyển đổi, thì điều đấy là hoàn toàn có thể. We are still working on details as far as the compensation plan is concerned, because we want to know if we pay you out in Bitcoin Vault, in Bitcoin, in ELCash, obviously not at the very beginning. Bên đội ở bên đấy vẫn đang cố gắng làm việc để mà tính toán ra các cái con số cho nó phù hợp nhất giữa Bitcoin Vault và ELCash. As I said, this project was in development and it wasn't supposed to be brought to you this fast, but it needed that. That's why he wants to make it fast. Như tôi đã nói là cái ELCash này là đã được nôm na đã được thai nghén từ lâu rồi, cho nên là vì thế bây giờ là chỉ có làm đẩy nhanh tiến độ thôi, chứ không phải là một dự án mới, nên mọi người không có phải lo. We needed to do it for two reasons. First of all, is to bring hope. To bring hope. Bring hope. Bring hope. Hope. Bring hope. Chúng tôi là làm cái điều này là vì hai lý do. Lý do đầu tiên là để mang lại cho mọi người hy vọng. And the second reason is that we want you to see very clearly that we are not stagnating. We are moving forward. We are creating new products. We are bringing new energy constantly. Và điều thứ hai mà tôi muốn mọi người hiểu là công ty của mình vẫn đang phát triển, dự án của mình vẫn đang phát triển và ngày càng đi lên và đi tốt hơn. Okay, guys. Đấy là lý do mà cho cái dự án ELCash này ra đời. Okay, guys. So I'm giving you John with some more details. John, can you take it from here? Bây giờ là John sẽ là người phải đưa cho mọi người thông tin nhá. John, are you there? Yeah. Thank you, Yes. thank you, Greg. Thank you all. Take it. I miss you, Vietnam. I want to see you very soon, guys. I miss Vietnam. I miss the Vietnam food. I miss everything about Vietnam.
I will see you soon. See you soon, guys. Bye. Great, but I hope you to see my Zoom, like end of it, a lot of your picture. I know. I've seen it. I'll be. 호아 씨 통화 가능하세요 이제? 네네. 네, 혹시 잘 들리세요? 네, 잘 들려요. 네네네. Xin chào Việt Nam. Tôi là Governor John. How are you? Khỏe không? Anh John vừa mới giới thiệu bản thân mình bằng tiếng Việt và có hỏi sức khỏe mọi người ạ. 저는 지금 한국에 있고요. 안타깝게 베트남 여러분들을 못 만나서 너무 아쉬워요. Hiện nay thì tôi đang có mặt tại Hàn Quốc, thì rất là tiếc vì tình hình dịch bệnh, thế nên là tôi không thể trực tiếp gặp mặt mọi người và tôi rất là tiếc vì điều này ạ. 제가 올해 마지막 이제 세미나하고 마지막 미팅을 전 세계 미팅에 갔었던 데가 베트남 호치민이었어요. 올해 3월 달에. Lần cuối cùng mà tôi có thể đi công tác nước ngoài đó là vào tháng 3 năm nay, đó là khi mà tôi đến Hồ Chí Minh, Việt Nam. Đó là lần cuối cùng mà tôi có thể ra nước ngoài và thực hiện một chuyến công tác. 그때 제 생일 파티도 거기서 했는데 내년 생일 파티는 생일 때는 꼭 또 베트남에서 하고 싶어요. Thì khi đó thì rất là hạnh phúc bởi vì là cái bữa tiệc sinh nhật của tôi cũng đã được tổ chức tại Hồ Chí Minh. Tôi rất là hy vọng là vào năm tới thì một lần nữa tôi có thể tổ chức tiệc sinh nhật của mình tại Hồ Chí Minh ạ. Someone has no English translator. This seminar is for Vietnam, so please wait for English next time. 그것도 말해주세요. 네. Hiện tại bây giờ thì em sẽ truyền đạt cho mọi người lại các cái thông tin bằng từ tiếng Hàn sang tiếng Việt ạ. Với những câu hỏi bằng tiếng Anh hoặc là những cái câu hỏi khác thì mọi người có thể để dành vào những thời gian sau ạ. 네. 네, 그래서 일단은 정말 죄송한 게 제가 베트남을 못 가고 또 다른 나라들을 못 가서 정말 죄송하지만 지금 코로나 코비드-19에 지금 이 시츄에이션에서 제가 하고 저희 회사가 그리고 모두들이 할 수 있는 만큼 하고 있는 거 다들 아시죠? Trước tiên là tôi muốn gửi lời xin lỗi tới tất cả mọi người bởi vì là tôi đã không thể trực tiếp gặp mặt mọi người để có thể truyền đạt các thông tin quan trọng hiện nay. Tuy nhiên là tôi và tất cả các cái đội ngũ của công ty đang rất là cố gắng để có thể khắc phục và để có thể đưa đến cho mọi người những cái thông tin và những cái kế hoạch tốt nhất kể cả trong tình hình dịch bệnh corona hiện nay. 네. 근데 이 지금 코로나 시츄에이션에서 정말 제 개인적인 생각에는 마이닝 시티만큼 그리고 비트코인 볼트만큼 마인베스트만큼 또 비트코인 암호화폐만큼 잘 성장하고 있는 곳은 없다고 생각해요. Tôi nghĩ rằng hiện nay trên thị trường thì không có bất kỳ một cái công ty nào có thể phát triển một cách gọi là bền vững và vững chắc như là công ty chúng ta, ngay cả như là Bitcoin hay là Bitcoin Volt. 네, 전 세계 주가도 떨어지고 유가도 떨어지고 유가가 기름값이죠. 세계 경제가 붕괴되고 지금 그러한 상황에서 이 이유는 코비드 19이 터지고 나서 코로나가 터지고 나서 전 세계가 묶였었잖아요. 뭐 한국에서 베트남도 못 가고 베트남에서 한국도 못 가고 베트남에서 뭐 미국 뭐 어느 나라 가는 게 되게 힘들어지고 또 중국도 그렇고 전 세계적으로 그렇고 회사인 유럽도 그렇고 폴란드도 그렇고 카자흐스탄도 그렇고 전부 다 갇혀 있는 상태잖아요. Có thể tất cả mọi người đều có thể hiểu được điều này, đó là vì cái tình hình dịch bệnh corona thì nên là tình hình kinh tế toàn thế giới đang đi xuống rất là mạnh. Tất cả các cái giá cả của những cái đồng tiền hoặc là những cái vật có giá trị trên thế giới, ví dụ như là vàng hay là giá dầu thì đều giảm, và cùng với tình hình dịch bệnh corona thì chúng ta hầu như là đều đang bị gần như là bị giam giữ lại tại đất nước của chính mình. Cũng như tôi không thể đi công tác ở những ra nước ngoài, tôi không thể đến Việt Nam, hay là các bạn tại Việt Nam cũng không thể sang Hàn Quốc, tôi cũng không thể đến Kazakhstan hay là Ba Lan để thực hiện những cái chuyến công tác của mình. Đó là một điều rất là tiếc ạ. 네, 그런 상황에서 마이닝 시티는 비트코인 볼트로 코로나 초반에도 그렇고 3월 달부터 코로나가 터졌는데 1월, 8월까지 엄청난 성장을 하면서 많은 회원들한테 희망을 주고 꿈을 주고 또 불을 줬었어요. Thì tuy nhiên là trong cái tình hình dịch bệnh corona như vậy thì chính bằng đồng Bitcoin Volt thì chúng tôi đã mang đến cho rất là nhiều các bạn cái sự hy vọng
nhất là vào khoảng thời gian đó là từ tháng 1 đến tháng 3 khi mà dịch corona bắt đầu bùng phát. Thì mặc dù trong thời gian như đấy nhưng mà chúng ta vẫn có được những cái niềm vui lớn nhờ có Bitcoin Vault. 네, 그러한 상황이지만 세상의 모든 것은 돈과 사람이 들어가면 버블이라는 게 있지만 비트코인 버블이 꼈었을 때 저희 베트남 제 생각에는 세상에서 제일 똑똑하고 빠르고 정보도 빠르고 네, 해가지고 많은 베트남 사람들은 안전하게 큰 버블을 느끼지 못하고 다시 하락장했을 때 많은 교육을 통해 가지고 특히 베트남에 있는 리더분들 카반 메이어부터 또 다른 메이어들 그다음에 레안과 에릭 같은 서포터들이 많은 일을 활동을 하고 저 또한 많이 커뮤니케이션을 하면서 그런 교육을 통해서 시작하자마자 좋은 시기가 되자마자 베트남 분들은 한 번에 지금 다 같이 올 수 있는 그러한 자리를 만든 것 같아요. Này, thì đối với tôi thì tôi luôn, trong mắt tôi thì các bạn Việt Nam luôn luôn là những cái người rất là thông minh và nhanh nhạy về những thông tin hiện nay. Thì cùng với cả cái tình hình mà giá cả của đồng Bitcoin Vault nó bị giảm xuống thì tất cả cộng đồng của chúng ta đều rất là thất vọng và chán chường. Tuy nhiên là chúng tôi từ phía Hàn Quốc thì đã hợp tác cùng với cả phía những đội leader tại Việt Nam, ví dụ như là anh Cao Văn, anh Lê Anh hay là anh Eric. Thì cùng với đội ngũ này tôi đã thực hiện các cái kế hoạch để có thể đưa đến cho mọi người những cái thông tin tốt nhất, và cùng với đó thì tôi đã tạo ra cái buổi gặp mặt ngày hôm nay để có thể truyền đạt lại cho mọi người những cái thông tin mới về những kế hoạch mới của chúng ta. 네, 저는 도입 about Hanoi, many people, 네, Ho Chi Minh, Da Nang, everywhere they are together watching this. I know. Thì anh ấy biết là tất cả mọi người từ khắp Việt Nam, từ Hà Nội, từ Đà Nẵng, từ Hồ Chí Minh đều đang xem buổi phát sóng trực tiếp ngày hôm nay ạ. 네, 정말 I miss you a lot, you know that. Tôi nhớ các bạn rất là nhiều. 네, 그래서 일단은 뭐 다른 얘기 안 하고 일단은 비트코인 볼트는 저희가 다시 뭉쳐가지고 다시 또 베트남이 또 어마어마한 또 마켓 메이킹을 해주고 전 세계에서 베트남이 어떻게 하는 법을 또 알려줬었어가지고 비트코인 볼트는 큰 성장을 했고 지금 하락기가 있지만 다시 빠르게 고쳐지고 60불, 40불, 50불 갔었지만 또 지금 다시 140불, 150불, 지금 오늘은 160불까지도 다시 하려는 게 저는 베트남이 가장 큰 부분이 있다고 봐요. Này, thì đối với tôi thì trong cái thời điểm hiện nay đó là cái thời điểm mà chúng ta cần phải hợp sức lại để một lần nữa đưa cái đồng Bitcoin Vault của chúng ta phát triển lại một lần nữa. Thì tôi biết là các bạn tại Việt Nam đã góp sức rất là nhiều vào cái công cuộc để có thể vực dậy đồng tiền này. Thì tuy nhiên là hiện nay thì đồng tiền mặc dù là đang ở trong cái thời kỳ hạ giá, tuy nhiên là với những cái tín hiệu tích cực hiện nay thì tôi tin rằng đồng tiền này sẽ nhanh chóng có thể tăng trưởng lại một lần nữa, giống như ngày hôm nay khi mà giá đồng tiền Bitcoin Vault đã lên hẳn 160 đô. Tôi nghĩ rằng Việt Nam chính là một trong những cái đất nước mà đóng góp nhiều công sức nhất vào cái thành quả này. 그래서 저는 베트남은 당연하게 베트남 리더분들도 그렇고 지금의 비트코인 볼트는 정말 성장을 잘 할 거라고 알고 있어요. 하지만 회사에서는 이거를 이 상황을 고쳐주기 위해서 아까 그렉 CEO가 말했듯이 ELCash라는 새로운 또 하나의 플랫폼을 저희한테 새로운 하나의 혜택을 내년에 새로운 사람들이 또 마지막 해까지 들어온 사람들이 또 전 세계 새로운 커뮤니티들을 또 다시 행복하게 할 수 있는 ELCash라는 새로운 비트코인을 또 만든 거예요. 네. 회사가 만든 게 아니라 찾은 거예요. 네. Mặc dù là hiện nay thì chúng ta đã thấy những cái dấu hiệu tích cực tại Bitcoin Vault, tuy nhiên là phía công ty đã muốn xây dựng thêm có thể những cái kế hoạch mới để có thể củng cố vào cái sự phát triển này một nữa. Thì như vừa nãy ông CEO Greg có nêu với mọi người, đó chính là việc công ty Money City đã phát triển thêm một cái dự án mới có tên là ELCash. Thì ELCash này với đồng tiền này thì sẽ có thể nhờ cái đồng tiền này để chúng ta một lần nữa có thể phát triển song song ELCash và Bitcoin Vault. Và đây là một dự án mà do phía Money City đã mang về cho chúng ta. Này. There is another person asked why you don't speak English. I told you this is for Vietnam. Yesterday I did for Korea. The day ago I did for Japan. And can you wait? I'm a person as well. I'm a human as well.
I have to sleep. I have to prepare this. There's a time. Okay, there will be a time for English, Spanish, and Egypt, like everywhere. But today is for Vietnam. Okay, so please don't do not ask again. Thank you. Hiện vừa nãy thì anh John có đề cập về vấn đề đó chính là hiện nay thì ở trên cái trang bàn luận của chúng ta có một số các cái bạn nước ngoài đã sử dụng tiếng Anh, thì anh còn nói là hiện nay cái buổi live ngày hôm nay thì là dành cho riêng cộng đồng người Việt Nam ạ, vậy nên là chỉ có tiếng Việt thôi, thế nên là mong các cái bạn người nước ngoài có thể chờ đợi những cái buổi live sau này ạ. Nè. I do want to information at the same time to everywhere, but it's impossible. So this is the best at this situation. Anh muốn chia sẻ thông tin với tất cả mọi người, tuy nhiên là không thể là cùng một lúc để chia sẻ thông tin với tất cả mọi người trên thế giới được, vậy nên là mong mọi người hãy chờ đợi và theo dõi các cái buổi phát sóng trực tiếp của từng khu vực, từng quốc gia để biết được thông tin chi tiết cụ thể hơn ạ. 네. So 그래서 저는 ELCash를 지금부터 알려드릴게요. 제가 생각하기엔 베트남 리더들과 베트남 커뮤니티들은 벌써 ELCash가 뭔지 알고 뭘 할지 알고 뭔가를 알지만 그래도 내가 조금 더라도 제 의견과 제 생각과 저는 어떻게 할 거라는지를 공유를 한번 해볼게요. Thì ngay kể từ bây giờ thì tôi sẽ giới thiệu cho mọi người về đồng ELCash. Tôi tin rằng phía leader Việt Nam và các bạn Việt Nam hầu như đều đã biết khá là rõ và hiểu về cái đồng tiền này rồi. Tuy nhiên là tôi sẽ chia sẻ ý kiến cá nhân của tôi về cái kế hoạch cũng như là về việc mà tôi sẽ có thể là vận dụng cái đồng tiền này như thế nào trong tương lai ạ. 네. 그래서 이것이 ELCash예요. Đây chính là tài liệu về